Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 220, sau trận đối đầu gay cấn với kiếm đấu la súng động Long Quân, Đường Tam đã khiến tất cả mọi người vô cùng bất ngờ. Nhưng sự xuất hiện ngay sau đó của Tiểu Vũ khi đã hồi sinh thành công càng khiến người ta vui sướng ngạc nhiên hơn. Đang khi nói chuyện với mấy vị lão sư của học viện Sử Lai Khắc cùng người của Đường Môn, nhận được tin Đường Tam trở về, Hoàng đế Tuyết Băng đã đích thân đi đón tiếp hắn. Đường Tam dẫn theo đội quân được trang bị đầy đủ vũ khí tư trang của Đường Môn gia nhập Thiên Đấu Đại Quân đã khơi dậy lên sĩ khí chiến đấu của tất cả mọi người. Cũng tại đây, trước trăm vạn đại quân, Tuyết Băng đã giới thiệu thân phận của Đường Tam vô cùng hoành tráng. Thiếu niên anh tuấn trước mặt mọi người không chỉ là sư phụ của Hoàng đế, người sáng lập ra Đường Môn, còn là Lam Hạo Vương của Thiên Đấu Đế Quốc. Lúc này, ở một bia sừng ngay gần khu chứa kho lương thực của đại quân Thiên Đấu Đế Quốc, Cốc Đấu La nhận lệnh của Bỉ Bỉ Đông đã dẫn theo 50 danh hồn sư đi thực hiện nhiệm vụ phá hủy kho lương hiện tại đã đột nhập được vào nội cảnh thiên đấu. Ở trong nguyên tắc của truyện, sau khi Quỷ Đấu La bỏ mạng, dù Bỉ Bỉ Đông có nói người cầm tam xoa kích là Đường Tam, Cốc Đấu La vẫn không tin. Thế nhưng, tình tiết của phim đã có chút thay đổi so với nguyên tắc. Cốc Đấu La đã biết được người lấy mạng huynh đệ của mình chính là Đường Tam. Nhưng là dù thay đổi hay không thì Quế Quang cũng hận Đường Tam đến thấu xương tủy. Lần này đi thực hiện nhiệm vụ tại Thiên Đấu Đế Quốc, trong trailer mới nhất có thể thấy hắn rất mong chờ được gặp lại Đường Tam để trả thù cho sự ra đi đột ngột của Quỷ Đấu La, khiến hắn đau lòng. Không biết là có sự chuẩn bị gì hay không, hay là thanh niên này quá tự tin vào thực lực của mình, bằng vào 95 cấp, Cốc Đấu La cũng được xem là một nhân vật có tiếng trong giới hồn sư. Thế nhưng, dù đã thấy sức mạnh đến từ tam xoa kích cùng uy hiếp từ hải thơm phát động, bản thân mình cũng không biết hiện tại hắn lấy đâu ra tự tin để kiêu ngạo. Cũng trong lúc này, tình hình chiến sự giữa ba đại đế quốc phải nói là hết sức cam go. Vũ Hồn Đế Quốc đã chiếm được Gia Lăng Quan, nơi đây phải nói là địa hình vô cùng thuận lợi cho chiến đấu. Mặc dù Bỉ Bỉ Đông không có thiên phú quá cao về mặt chỉ huy quân sự, nhưng không thể phủ nhận nàng ta đã đào tạo ra lượng lớn hồn sư tinh nhuệ vì nàng ta mà bán thân bạt mạng. Với tình hình trước mắt, Hoàng đế Tuyết Băng đã tiến hành triệu tập mọi người thực hiện một cuộc luận bàn đối sách đối phó với Vũ Hồn Đế Quốc. Dĩ nhiên là Đường Tam cũng được mời tham gia cuộc họp này. Đây vẫn là lần đầu tiên Đường Tam được tham gia hội nghị quân sự. Hắn cũng không có dẫn theo ai, một thân một mình đi theo quân truyền tinh đến lều trung quân. Vừa thấy Đường Tam đến, Tuyết Băng đã vội vã đứng lên, tự mình nghênh đón. Các tướng lĩnh đều mang theo ánh mắt vài phân tò mò. Nhất là khi thấy Đường Tam cầm theo thanh tam xoa kích đi vào trong tướng, nhưng Tuyết Băng lại không hề tỏ vẻ tức giận tí nào, không khỏi âm thầm lấy làm kỳ quái. Tuyết Băng dẫn Đường Tam đi vào bên trong để cho hắn ngồi tại vị trí bên trái của mình. Phải biết rằng vị trí hiện tại này của Đường Tam có thể nói là dưới một người trên vạn người. Lúc này, Quan Lâm Nguyên Soái đứng lên nói qua một chút tình hình đại quân, đồng thời đưa ra chiến lược quân sự cho trận đấu tiếp theo. Khi hắn nói chuyện, ánh mắt quét qua Đường Tam liếc một cái, trong ánh mắt mang theo vài phần hờ hững. Quan Long Nguyên Soái mình mặc bộ tiên đấu ngân quang khải, đầu đội thiên tam xoa khôi, hơn 50 tuổi, đối với hồn sư mà nói là độ tuổi cường tráng nhất. Có thể ở độ tuổi này đạt đến cấp bậc hồn đấu la, hiển nhiên cũng là trình độ bất phàm. Dù sao thì thiên tài như đám Đường Tam bọn họ, thiên hạ có được mấy người. Hơn nữa, được mệnh danh là Cửu Mệnh Thần Long, cũng là đế quốc đệ nhất nhân, tổng chỉ huy ba quân, cũng dễ hiểu vì sao ông ta không để Đường Tam vào mắt. Thế nhưng, sau khi bị Đường Tam chỉ ra lỗ hổng trong chiến lược quân sự, Quan Long Nguyên Soái đập bàn đứng dậy, tỏ ra vô cùng khó chịu. Đối với thiếu niên trước mắt ông chính là không vừa ý, cứ cho là hắn ta được Hoàng đế bệ hạ ưu ái, nhưng là tuổi trẻ còn chưa trải sự đời mà đã dám bác bỏ ý kiến của ông. Nhưng mà sau khi Đường Tam phân tích lại, đồng thời chỉ ra mấu chốt vấn đề và giải pháp cho chiến lược hiện tại, tập trung vào vũ khí Đường Môn mà hắn sáng chế ra, rốt cục đã thuyết phục được ông. Lần này, Đường Tam nhận nhiệm vụ bảo vệ kho lương thực cho đại quân cùng với đám Sử Lai Khắc thất quái. Trong chiến đấu mà nói, lương thực quả thật vô cùng quan trọng, đâu ai có thể chiến đấu mà không ăn cơ chứ. Thoáng cái, đội quân Thiên Đấu đã áp sát Gia Lăng Quan. Lúc này, ở phía hậu cần chỉ huy 100 danh hồn sư của Mẫn Đường đệ tử trinh thám trên không, Đường Tam vừa nhận được tin báo có đám người Vũ Hồn Điện đột nhập nội cảnh. Đường Tam đem theo Tiểu Vũ và Mã Hồng Tuấn đích thân đi tìm hiểu. Từ xa, hắn đã phát hiện ra Cốc Đấu La cùng 50 danh hồn sư đang tiến vào địa phận của Thiên Đấu Đế Quốc thông qua đường bê rừng. Liệu rằng hắn sẽ lựa chọn cái kết nào dành cho Cốc Đấu La? Cùng theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Đến đây thì cũng hết tập 221 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.